Được rồi, bắt đầu nào. Hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một chủ đề thực sự thú vị, một trong những bí ẩn lớn nhất, kỳ lạ nhất của thực tại. Tại sao mọi thứ xung quanh chúng ta lại luôn xoay tròn? Nghiêm túc đệ, từ những hạt vật chất nhỏ đến mức vô hình cho đến những dải thiên hà khổng lồ ngoài không gian, vạn vật dường như đang cuốn vào một vũ điệu cuồng nhiệt không có điểm dừng. Để bắt nhịp, chúng ta hãy thử đặt một câu hỏi cực kỳ cơ bản thế này nhé. Tại sao trong toàn bộ vũ trụ bao la này dường như không có một thứ gì, tuyệt đối không có thứ gì có thể thực sự đứng yên? Nghe thì có vẻ đơn giản đúng không? Nhưng thực ra, câu hỏi này đưa chúng ta đi thẳng vào tâm điểm của những bí mật sâu sắc nhất về cách vũ trụ này vận hành. Ví dụ nhé, ngay lúc này đây, khi chúng ta tưởng chừng như đang ngồi yên một chỗ để theo dõi bài giải thích này, thì thực tế là chúng ta đang cùng với trái đất lao vút đi trong không gian với tốc độ siêu chóng mặt. Sự tĩnh lặng tuyệt đối á, có lẽ nó không hề tồn tại đâu. Vậy thì hãy cùng bước vào phần đầu tiên, vũ điệu phổ quát của vũ trụ. Thử hình dung về một cơn bão nhiệt đới khổng lồ xem. Chắc hẳn chúng ta đều từng thấy những hình ảnh này rồi. Những đám mây khổng lồ cuộn tròn lại thành một vòng xoáy bất tận, tạo ra một con mắt bão trông cực kỳ đáng sợ. Cái chuyển động cuộn xoáy mãnh liệt ấy, nói thật nhé, nó là minh chứng rõ ràng và trực quan nhất về sức mạnh tự nhiên mà chúng ta có thể tận mắt chứng kiến ngay trên hành tinh này. Khối không khí khổng lồ đó không bao giờ đi theo đường thẳng đâu, nó luôn luôn bằng một cách nào đó tìm cách cuộn tròn lại thành những cơn lốc khổng lồ. Thế nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở mấy hiện tượng thời tiết đâu. Hãy nhìn rộng ra một chút, chúng ta có vòng quay hàng ngày của trái đất tạo ra ngày và đêm. Xa hơn tí nữa, chúng ta có mặt trăng đang êm đềm quay quanh trái đất, rồi tất cả các hành tinh cùng nhau khiêu vũ quanh mặt trời. Và ôm trọn lấy tất cả là dải ngân hà của chúng ta, một ngôi nhà khổng lồ đang xoay tròn y hệt như một chiếc điện ném vĩ đại. Nó mang theo hàng trăm tỷ ngôi sao rực rỡ và quay với tốc độ hàng trăm km mỗi giây, kiểu như toàn bộ vũ trụ vĩ mô này thực chất là một cỗ máy xoay tròn vĩ đại vậy. Rất hoành tráng đúng không? Nhưng bây giờ hãy đổi góc nhìn một chút và thu nhỏ lại, chuyển sang phần tiếp theo, bí ẩn spin trong thế giới lượng tử vô hình. Ở cái thế giới vi mô bé xíu này, mọi thứ trở nên hơi kỳ lạ một chút. Nó hoàn toàn không giống như việc một quả bóng đá đang lăn lông lốc trên sân cỏ đâu. Đối với những hạt lượng tử bé nhỏ như electron, chúng có một đặc tính gọi là spin hay độ tự quay. Nhưng hãy nhớ kỹ điều này, nó không phải là một chuyển động vật lý thông thường. Thay vào đó, nó giống như một đặc tính nội tại gắn liền với danh tính của hạt đó, không bao giờ thay đổi. Nó y hệt như việc hạt đó có khối lượng hay điện tích vậy. Và phần điên rồ nhất là gì? Nếu không có cái thuộc tính spin kỳ lạ này, toàn bộ vật chất quanh ta thậm chí sẽ không thể tồn tại một cách ổn định được. Về cơ bản, mọi thứ chúng ta có thể chạm vào đều dựa trên sự thật là những hạt bé nhỏ này không bao giờ chịu đứng yên. Đặt hai thế giới này lên bàn cân thì thật sự rất sốc. Một bên là vũ trụ vi mô, nơi các hành tinh và ngôi sao khổng lồ di chuyển vật lý rành trong không gian bao la. Bên kia lại là cái thế giới vi mô kỳ quái, nơi những hạt lượng tử mang một thuộc tính spin nội tại chẳng thể nào giải thích tận cãi được. Cả hai thế giới này, dù to hay nhỏ, đều không ngừng vận động, nhưng lại theo những quy luật vật lý hoàn toàn khác biệt. Cứ như thế, toàn bộ thực tại của chúng ta bị mắc kẹt trong một vòng xoáy bất tận ở mọi cấp độ vậy. Nào, bây giờ chúng ta sẽ đào sâu hơn một chút về mặt khoa học, vật lý đằng sau những vòng quay. Phải nói rằng, tất cả những chuyển động khổng lồ mà chúng ta vừa bàn tới đều xuất phát từ một định luật vật lý nền tảng. Đó là bảo toàn mô men động lượng. Nghe qua thì có vẻ học thuật và hơi khô khan phải không? Nhưng thực chất, nó chính là cỗ máy vĩ đại, là cái động cơ vô hình thúc đẩy sự quay vòng của toàn bộ vũ trụ này. Định luật này quy định rằng các hệ thống vật lý bắt buộc phải giữ nguyên đà quay của chúng mỗi khi hình dáng hoặc kích thước bị thay đổi. Để dễ hình dung hơn thì thế này nhé, chắc hẳn hồi nhỏ hoặc thậm chí bây giờ ai trong chúng ta cũng từng nghịch ngợm xoay vòng vòng trên cái ghế văn phòng rồi chứ, hoặc ít nhất là từng xem trượt băng nghệ thuật trên TV. Khi người ta đang xoay tít trên một trục và bất ngờ thu sát hai cánh tay vào người, boom, tốc độ xoay tăng vọt lên ngay lập tức. Nhưng chỉ cần dang rộng hai tay ra là đá xoay lập tức chậm lại. Một ví dụ đầy thương, cực kỳ đơn giản nhưng lại minh họa một cách hoàn hảo tuyệt đối cho cái định luật bảo toàn mô men động lượng này. Và đoán xem, chính cái hiện tượng chiếc ghế xoay ngộ nghĩnh đó lại là thứ đã nhào nặn nên toàn bộ vũ trụ bao la của chúng ta. Hàng tỷ năm trước, khi những đám mây bụi và khí khổng lồ ngoài vũ trụ bắt đầu sụp đổ và co cụm lại vì lực hấp dẫn, nó diễn ra y hệt như lúc chúng ta thu tay lại trên ghế xoay vậy. Chúng tự động quay nhanh hơn để duy trì cái mô men động lượng vốn có. Chính cái quá trình co hẹp liên tục và quay ngày càng cuồng nhiệt này đã vắt kiệt vật chất để nung nấu ra những hệ hành tinh và các ngôi sao rực rỡ mà chúng ta ngắm nhìn qua kính viễn vọng ngày nay đấy. Tuyệt vời phải không? Chuyến hành trình sẽ tiếp tục đưa chúng ta lùi xa hơn nữa về quá khứ, trở về với tiếng vọng từ vụ nổ Big Bang. Điều thực sự quan trọng mà chúng ta cần nhận ra ở đây là vụ nổ Big Bang khởi thủy không hề giống một quả pháo hoa nổ cái nùng tĩnh lặng rồi vật chất cứ thế bay thẳng tắp ra mọi hướng đâu.
Hoàn toàn không. Nó là một sự kiện vô cùng hỗn loạn, dữ dội đến mức khó tin, và nó đã truyền thẳng một cái đà xoáy nguyên thủy cực kỳ mạnh mẽ cho toàn bộ vật chất trong không gian. Những cái vòng xoáy cổ lại đó đã gom hết bụi và khí lại thành những bánh xe khổng lồ. Nói một cách lãng mạn thì những vòng xoay rực rỡ trên bầu trời đêm nay thực chất chính là tiếng vọng trực tiếp, là những hóa thạch chuyển động còn sót lại từ khoảnh khắc sơ khai nhất của vũ trụ. Và điều đó dẫn chúng ta đến phần cuối cùng của bài giải thích hôm nay, một bí ẩn vũ trụ chưa có lời giải. Đến đây thì chúng ta phải tạm dừng lại một nhịp trước những câu hỏi thực sự lớn lao. Tại sao vũ trụ lại quyết định xoay tròn ngay từ thuở hồng hoang? Chuyện gì hay thế lực vật lý nào đã thực sự vặn dây cót cho vụ nổ Big Bang? Có phải còn một bí mật sâu thẳm nào đó, một định luật siêu việt nào đó đằng sau tất cả sự chuyển động không ngừng nghỉ này mà khoa học hiện tại vẫn đang chật vật tìm kiếm? Chúng ta phải khiêm tốn mà thừa nhận thôi, nhân loại vẫn còn cách rất xa mới có thể đọc hiểu được chương cuối cùng trong câu chuyện vĩ đại này. Và tất cả những điều này để lại cho chúng ta một suy nghĩ cuối cùng khá là đau đầu đây. Liệu trạng thái gọi là đứng yên tuyệt đối có thực sự tồn tại ở bất kỳ một ngóc ngách nào trong vũ trụ này không? Hay sự tĩnh lặng mà chúng ta đang cảm nhận hóa ra chỉ là một ảo giác quá đỗi mỏng manh do giác quan của con người tạo ra, chìm lấp trong một thực tại luôn cuộn xoáy và biến động không ngừng? Đó chắc chắn là một bí ẩn tuyệt đẹp để tất cả chúng ta cùng mang theo. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.